chữ rất là lớn tên là Crowd One, Crowd và Crowd và số 1 các chị. Thì tại sao lại có tên là Crowd One? Đây là một cái tên tiếng Anh, nó chỉ về một cái đám đông, và cái đám đông này là lớn khổng lồ. Thì chúng ta biết á, là trước đây đó, khi mà chúng ta chưa có bước vào cái ngành công nghiệp, cái thời kỳ công nghiệp 4.0, thì chúng ta rất khó để tập hợp một cái đám đông. Chúng ta rất khó để chúng ta có thể gặp gỡ hàng ngàn người, thậm chí hàng chục ngàn người trong cùng một thời điểm. Và cái điều đó thì làm cho chúng ta thiếu đi rất là nhiều cơ hội để kết nối. Tuy nhiên ngày nay thì ở trên toàn cầu người ta có thể kết nối với nhau vào cùng một thời điểm. Có những cái video clip, có những cái bài viết, có những cái tin tức thì có hàng triệu người, thậm chí hàng trăm triệu người trên thế giới cùng đọc được. Và như cái mạng xã hội lớn nhất thế giới là Facebook, thì họ đã tạo ra một cái cộng đồng là khoảng gần 3 tỷ người dùng. Nghĩa là gần một nửa thế giới có thể kết nối với nhau trên cùng một nền tảng. Và vì vậy cho nên ý tưởng kinh doanh của công ty Crowd One đó là tạo ra một đám đông tương tự như vậy. Nhưng chúng ta có mục tiêu, có chiến lược, có tầm nhìn rõ ràng, và chúng ta chủ động để tạo ra một cái đám đông như vậy, cùng với nhau phát triển, cùng với nhau kinh doanh, cùng với nhau mang lại lợi ích cho cộng đồng, mang lại lợi ích cho từng cái người hợp tác với công ty. Thì cái cơ hội kinh doanh Crowd One này nó rất là lớn, và Tuấn cũng phải mất rất là nhiều thời gian để có thể tìm hiểu. Trước khi là Tuấn đồng ý thì Tuấn từ chối nó nhiều lần. Cho nên các anh chị cũng mong là các anh chị hôm nay chúng ta mở lòng ra, chúng ta thử nghe một lần cái cơ hội kinh doanh mà Tuấn trình bày, để biết đâu đó ngày mai thì chúng ta sẽ bắt đầu một cái công việc mới, bắt đầu một cái cơ hội mới, bắt đầu một cái kinh doanh mới, và chúng ta sẽ có rất là nhiều niềm vui, có rất là nhiều điều thú vị, có rất là nhiều cái thu nhập ở trong cái mùa này. Thì cái công ty Crowd One nó xác định một cái thị trường rất là rõ ràng, đó là thị trường game giải trí và những cái trò chơi online các chị. Thì cái thị trường này nó rất là lớn. Tại sao nó lớn? Là bởi vì thứ nhất đó là mỗi người chúng ta đang hiện diện ở đây đó là đều có một kết nối internet, mỗi người đều có một cái thiết bị di động mà có thể kết nối toàn cầu, mỗi người đều có thể online bất cứ lúc nào 24/24 giờ. Bây giờ cái 3G, cái 4G và cái Wi-Fi nó trở nên rất là phổ biến trên toàn thế giới. Và vì vậy cho nên chúng ta hoàn toàn có thể vào một cái game nào đó để chúng ta chơi. Chúng ta có thể vào để xem một cái clip giải trí. Chúng ta có thể mua một tờ vé số online. Hoặc là chúng ta có thể đánh một cái ván cờ ở trên cái hệ thống internet một cách rất dễ dàng. Thì vì vậy cho nên là công ty Crowd One quyết định là sẽ tấn công vào thị trường ngành giải trí toàn cầu. Cái ngành này nó hoạt động như thế nào? Thì năm 2022 thì dự kiến là cái thị trường cờ bạc nó sẽ đạt được một cái doanh số là lên tới 565,4 tỷ. Đây là một cái doanh số không lớn so với lại cái GDP toàn cầu. Nhưng trong cái ngành gọi là ngành online thì riêng cái ngành cờ bạc nó đã chiếm một cái tỷ trọng rất là lớn. Và con số 565 tỷ thì nó cũng khoảng khoảng gần gấp đôi so với lại GDP của Việt Nam các chị. Cho nên đây cũng là một cái con số rất là ấn tượng. Rồi cái ngành thứ hai đó là cái thị trường game di động. Thì năm 2019 người ta tổng kết lại thì tổng cái ngành này mang lại một cái doanh số là 151,9 tỷ đô la. Và đến năm 2020 thì dự kiến con số này sẽ tăng trưởng lên 165,9 tỷ. Nhưng mà theo những cái số liệu thống kê trong 2 tháng mà đại dịch vừa rồi thì cái doanh số này sẽ tăng trưởng mạnh hơn rất nhiều. Bởi vì sao? Bởi vì tất cả mọi người đều được khuyến cáo ở nhà. Ở nhà không đi làm hoặc là đi làm từ xa, có nghĩa là chúng ta xử lý công việc tại nhà. Vì vậy cho nên là mọi người sẽ có một cái thói quen không thể bỏ được, đó là lên trên mạng internet để chúng ta cập nhật những tin tức, chúng ta học online hoặc là chúng ta giải trí cái gì đó. Thì thường là chúng ta sẽ vào một cái game di động nào đó để chúng ta chơi game. Và khi chúng ta chơi game thì một phần trong số đó nó sẽ đến từ quảng cáo, và một phần các anh chị phải mua cái bản quyền của cái game đó để các anh chị chơi. Thì đó chính là tạo ra một cái doanh số khổng lồ. Và trong thời điểm hiện tại khi mà tất cả các ngành rất là khó khăn,
nhiều doanh nghiệp phá sản đóng cửa, nhiều nhân sự bị sa thải, thì cái ngành game di động nó vẫn phát triển với tốc độ rất là ấn tượng. Và vì vậy cho nên là công ty của chúng ta, công ty Crown đã chọn đúng cái thị trường trong thời điểm này để phát triển một cách bùng nổ các anh chị. Và cái việc này đó thì các anh chị có đặt ra rất là nhiều câu hỏi cho tôi và cho đội nhóm. Câu hỏi thường đặt ra là cái công việc này nó có khó không? Cái công việc này nó có đòi hỏi công nghệ không? Cái công việc này nó đòi hỏi kỹ năng nhiều không? Cái công việc này nó có đòi hỏi bỏ ra nhiều vốn đầu tư không? Cái công việc này nó có đòi hỏi bỏ ra nhiều thời gian không? Thì xin thưa các anh chị là nếu các anh chị có một chiếc điện thoại thông minh, nếu anh chị mà đang có một cái chiếc điện thoại mà kết nối được với internet, chúng ta có thể bấm ở trên đó, chúng ta gửi đi cái đường link và chúng ta có sẵn hết tất cả mọi cái công cụ mà công ty đã chuẩn bị chúng ta, thì chúng ta hoàn toàn có thể kinh doanh được với cái lĩnh vực này. Và chúng ta hoàn toàn có thể mở rộng một cái hệ thống trên toàn thế giới, là bởi vì chúng ta thấy nếu chúng ta đăng một cái bài trên Facebook thì những người ở bên kia bán cầu cũng có thể đọc được. Thì tương tự như vậy, chúng ta gửi đi một cái đường link thì một người đó ở trên thế giới sẽ click vào cái đường link đó và người ta có quyền đăng ký dưới tài khoản bảo trợ của các anh chị. Và lúc đó các anh chị sẽ phát triển được người đó cộng với những người xung quanh đó. Vì vậy cho nên với một chiếc điện thoại di động thì các anh chị hoàn toàn có thể làm việc này được bất cứ khi nào, bất cứ ở đâu và bất cứ cái thời điểm nào, cái kỹ năng nào các anh chị cũng có thể sử dụng ở trong lĩnh vực này hết. Như vậy nếu chúng ta có một cái cơ hội kinh doanh 100% từ thiết bị di động, vậy thì cái điều duy nhất mà chúng ta cần đó chính là chúng ta có một chiếc điện thoại kết nối với internet. Còn cái chuyện mà đăng nhập tài khoản giống như là đăng nhập vào Facebook, cái chuyện mà chúng ta xem các cái ứng dụng, xem các cái tính năng ở trong đó thì hoàn toàn chúng ta có thể xem bằng tiếng Việt. Công ty đã chuẩn bị sẵn cho chúng ta gần như tất cả mọi ngôn ngữ trên thế giới. Chúng ta có ngôn ngữ Anh, ngôn ngữ Pháp, ngôn ngữ Đức, ngôn ngữ Tây Ban Nha, ngôn ngữ ở châu Phi, ngôn ngữ ở Nam Mỹ, ngôn ngữ Việt Nam, ngôn ngữ Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản, Malaysia, Iran là đều có hết các chị. Tất cả những cái ngôn ngữ nào trên thế giới thì công ty đều dịch ra như vậy hết, để chúng ta có thể cập nhật, để chúng ta có thể theo dõi, để chúng ta có thể làm việc ở trên cái tính năng của cái ứng dụng di động. Và cái ứng dụng này thì được cài ở trên cả iPhone, có nghĩa là trên App Store, và cài ở trên Google Play của hệ điều hành Android. Nghĩa là các anh chị chỉ cần có điện thoại thông minh mà kết nối một trong hai hệ điều hành, một là iOS của iPhone hoặc là Android của Google, thì chúng ta hoàn toàn có thể làm việc được. Bây giờ chúng ta sẽ nói về cái công ty của chúng ta. Vậy thì công ty Crown do ai sáng lập? Thì doanh nhân Johan Stelvon Holsten là một doanh nhân người Thụy Điển các chị. Và ông này ông đã thành lập ra cái công ty Crown. Trước đó thì ông ta đã thành lập ra rất nhiều công ty và trực tiếp điều hành 3 công ty lớn trên thế giới về công nghệ. Và 3 công ty này đã được ông Johan ông đưa lên sàn thành công với cái vốn hóa thị trường lên tới hàng tỷ đô la. Và ông ta đã tạo ra công ty Crown với cái mong muốn đây là công ty cuối cùng ông ta tạo ra, và ông ta dành toàn bộ sự nghiệp còn lại để ông ta phát triển lĩnh vực trong cái ngành giải trí di động và đưa Crown lên một cái tầm rất là cao để đẩy công ty này lên sàn giống như 3 công ty trước đó. Ông Johan này có lý lịch đầu tư, lý lịch kinh doanh và là một doanh nhân. Chúng ta có thể tra ở trên mạng internet, chúng ta có thể vào các cái trang mạng xã hội như là LinkedIn, vào ở trên YouTube, vào trên Google, vào trên cái hệ thống Wikipedia để chúng ta tra cái tên của ông này ở trên đó, thì chúng ta sẽ biết là cái lịch sử đầu tư, lịch sử kinh doanh, lịch sử khởi nghiệp và lịch sử thành công của ông này. Và ông này cũng có trong tay hàng trăm triệu đô la rồi các anh chị. Tuy nhiên là khi ông ta mở ra cái cộng đồng Crown thì ông ta mong muốn là giúp đỡ cho nhiều người trên thế giới, đặc biệt là những người ở tầng lớp mà thu nhập thấp và những người mà nghèo ở thế giới thứ ba, đặc biệt là ở châu Phi, có cái khả năng, có cái cơ hội tìm được một cái dòng thu nhập tốt và từ đó họ cải thiện cuộc sống, họ mang lại cái cơ hội sống giống như những người khác mà đang có một cái cuộc sống tốt đẹp. Thì ở trên màn hình của các anh chị đó là một cái hội nghị kinh doanh toàn cầu của công ty, và cái hội nghị này nó diễn ra vào tháng 2 vừa rồi. Lúc đó thì dịch nó chưa lan tỏa đến châu Phi,
và ông Johan ông đang đứng trên sân khấu để ông ấy thuyết trình và ông ấy giúp cho hàng ngàn cái người hợp tác với lại công ty ở tại châu Phi đã phát triển được hệ thống, và tới hiện nay thì công ty đang có 3 triệu thành viên, và cứ mỗi ngày thì công ty phát triển hàng trăm ngàn thành viên trên toàn thế giới các anh chị. Và đó là lý do tại sao mà Crowd1 trở thành một cái nền tảng, một cái ứng dụng, một cái cơ hội kinh doanh mà nó bùng nổ và trở thành ngôi sao sáng nhất trong cái ngành công nghệ trong cái thời điểm mà chúng ta thấy dịch Covid nó tràn lan ra khắp toàn cầu. Và vì vậy cho nên là tối hôm nay tôi rất hân hạnh và vinh dự giới thiệu với các anh chị những cái đặc điểm cốt lõi của cái công ty này, những cái đặc điểm cốt lõi của cơ hội kinh doanh này để cho các anh chị có thể tham gia vào ngay lập tức. Và cái công ty này thì đặt trụ sở ở Madrid, Tây Ban Nha, và có các cái văn phòng khu vực ở Philippines, ở Thụy Điển, ở Nam Phi, ở Nigeria, ở Colombia và ở Brazil. Như vậy thì nếu mà công ty tiếp tục phát triển thì ở đâu mà có một cái cộng đồng lớn thì công ty sẽ tiếp tục công ty đặt những cái chi nhánh của mình tại đó, những cái văn phòng khu vực ở đó để giúp đỡ cho chúng ta trong việc phát triển cái cơ hội kinh doanh này và giới thiệu đến cho nhiều người cùng sở hữu một cái cộng đồng lớn, như là một cái cộng đồng mà chúng ta thấy như là Facebook, Google, YouTube vân vân. Như vậy thì khi chúng ta bắt đầu kinh doanh thì chúng ta sẽ làm gì? Thì các anh chị chỉ cần đăng ký một cái link của cái người mà giới thiệu các anh chị vào trong cái Zoom này, và như vậy chúng ta đã có một cái tài khoản miễn phí. Chúng ta dùng cái tài khoản đó để chúng ta đi giới thiệu những người khác, giống như chúng ta gửi cái đường link của Facebook, chúng ta gửi cái đường link của YouTube để cho những người khác đăng ký vào. Thì như vậy cái việc mà YouTube và Facebook người ta người ta đăng nhập vào cái tài khoản, đấy là một cái hành động tự nhiên, nó không có gì là ép buộc hết, ai muốn vô xài thì vô xài. Thế thì Crowd1 cũng giống y như vậy. Tuy nhiên để bắt đầu các anh chị kinh doanh thì các anh chị cần phải có một cái gói để chúng ta có thể trở thành thành viên chính thức, và lúc đó chúng ta sẽ nhận được các cái đặc quyền, các cái ưu đãi và cái tư cách thành viên chính thức của cái hệ thống cộng đồng Crowd1 trên toàn thế giới. Và chúng ta sẽ có các cái mức gói để chúng ta đầu tư vào, nhưng mà cái số tiền đầu tư thì cực kỳ nhỏ các anh chị. Ví dụ như là chúng ta thấy ở trên màn hình là có 4 cái gói giáo dục mà chúng ta có thể bắt đầu kinh doanh với Crowd1. Gói thứ nhất là gói White, trị giá của nó là 99 euro, thì tương đương với 2,6 triệu đồng Việt Nam. Rồi gói Black là 299 euro, thì nó tương đương khoảng 7 triệu 8. Gói 799 euro là gói Gold, thì nó tương đương với lại khoảng 20 triệu 800 ngàn. Và gói Titanium khoảng 2.499 euro, thì nó tương đương khoảng 65 triệu đồng Việt Nam. Và các anh chị có muốn vào thêm thì công ty cũng không bán. Vậy thì nếu chúng ta ở cái mức độ nào thì chúng ta sẽ vào cái gói đó. Và đa phần các anh chị cảm thấy bước đầu nghi ngờ, cảm thấy bước đầu chưa có niềm tin, cảm thấy bước đầu thấy là chưa có quen, thì các anh chị khởi đầu với cái gói là 99 euro, 2 triệu 6, thì giống như chúng ta ăn một cái bữa ăn gia đình ở một cái chuỗi, giống như trước đây chúng ta có cái chuỗi như là chuỗi lẩu băng chuyền, thì chúng ta ăn khoảng 5-6 người là chúng ta hết một cái bữa là hết 2 triệu 6 rồi. Và với 2 triệu 6 thì hầu như chúng ta không thể đầu tư bất cứ lĩnh vực gì hết các anh chị. Nhưng đây là một cái hội kinh doanh thật sự. Vì vậy cho nên chỉ với 2 triệu 6 thì các anh chị hoàn toàn có thể bước chân vào trong lĩnh vực xây dựng hệ thống, vào trong lĩnh vực kết nối cộng đồng, vào trong lĩnh vực tiếp thị liên kết ở trên cộng đồng mạng, và chúng ta chỉ có gửi đường link đi là chúng ta sẽ có được cái hệ thống của chúng ta. Và khi các anh chị vào gói 99 euro thì chúng ta còn được rất là nhiều cái đặc quyền khác. Ví dụ chúng ta sẽ được sở hữu quyền cổ phiếu của 2 công ty con. Và thứ hai đó là chúng ta được phát triển hệ thống và chúng ta bắt đầu có thu nhập từ hệ thống đó. Chút xíu nữa tôi sẽ trình bày các chị cái hệ thống 5 cái khoản thu nhập khác nhau mà công ty dành cho chúng ta. Đồng thời ngay trong đợt này thì trước ngày 15 tháng 4, nếu mà các anh chị mua một cái gói 99 euro thì chúng ta sẽ được công ty nhân lên gấp 3 lần. Nghĩa là công ty sẽ cho chúng ta cái quyền mua cổ phiếu tương đương với lại gói 299 euro. Tương tự như vậy, nếu chúng ta vào gói Black, có nghĩa là gói 299 euro, thì chúng ta sẽ được sở hữu là cái quyền mua cổ phiếu tương đương với lại gói 799 euro. Và tương tự như vậy, thì nếu chúng ta vào gói 799 euro thì chúng ta sẽ có quyền mua cổ phiếu
ở cái mức là 2.499 euro, và chúng ta sẽ được công ty đặt chúng ta ở cái vị trí gói đó, và chúng ta hưởng các đặc quyền đặc lợi khác như là các loại hoa hồng mà công ty trả thưởng cho tất cả những người phát triển cộng đồng. Vậy thì cái quyền sở hữu là cái gì? Đó chính là cái quyền chúng ta được ghi nhận bằng một cái điểm số đối với lại hai công ty con của công ty Crown One. Công ty thứ nhất tên là Afigo và công ty thứ hai tên là Mr. Thì chút xíu nữa đây tôi sẽ trình bày hai công ty này để cho các chị rõ. Và chúng ta có thể vào gói này bằng cách nào? Thì có rất nhiều cách để vào gói. Sắp tới đây thì công ty sẽ dùng tài khoản Visa. Các anh chị chỉ cần có cái thẻ Visa là các anh chị sẽ nạp tiền vào trực tiếp ở tài khoản công ty. Và chúng ta nếu mà mua cái gói 2,6 triệu thì hệ thống công ty sẽ trừ tiền ở trong thẻ Visa của mình là 2,6 triệu và chúng ta lên được cái gói đó. Và nếu chúng ta có tài khoản ở ví Bitcoin, ở ví Ethereum thì chúng ta cũng có thể chuyển vào cái ví đó và chúng ta lập tức chúng ta lên gói. Và cuối cùng chúng ta có thể dùng cái cách là chuyển khoản. Thì chuyển khoản có thể chuyển khoản cho công ty hoặc chuyển khoản cho người giới thiệu chúng ta, để họ sẽ có một cái gift code, có nghĩa là một cái mã số bí mật mà cái mã số đó cũng trị giá là 2,6 triệu, ví dụ như vậy, để chuyển cho chúng ta để chúng ta lên gói. Thì cũng tương tự như là chúng ta nhập một cái mã của xe Grab đó các chị, thì chúng ta sẽ được đi một cái chuyến Grab miễn phí. Thì đây cũng giống như vậy, có một cái mã code của công ty giao cho cái người giới thiệu chúng ta, thì chúng ta sẽ chuyển khoản và chúng ta sẽ được nhận cái mã code đó. Và ngày 5 tháng 4 năm 2020, có nghĩa là hôm qua, thì công ty đã chính thức là cho ra mắt một cái sản phẩm tên là Epic One Lotto. Đây là một cái sản phẩm mà công ty đã liên kết với lại những cái nhà sản xuất. Hình thức của nó đó là mua vé số online. Thì các chị tưởng tượng là những cái giải thưởng vé số trên toàn thế giới như là jackpot ở toàn cầu, hay là như ở Việt Nam thì có hệ thống Vietlott, thì đây là những cái hệ thống vé số mà được hợp pháp ở trên toàn cầu. Và khi mình mua một cái tờ vé số có 10.000 thôi thì có thể mình có cơ hội trúng là mấy tỷ, mấy chục tỷ, thậm chí mấy trăm tỷ. Ở Việt Nam đó các chị, thì cái giải thưởng Vietlott đó nó đã được kinh doanh khoảng một vài năm gần đây, và có những người đã trúng là có cái giải là khoảng hơn 200 tỷ đồng. Thì cái Vietlott nó tạo ra một cái thị trường rất là lớn ở tại Việt Nam. Thì tương tự như vậy thì cái Epic One Lotto này nó sẽ tạo ra một cái thị trường như vậy ở trên toàn cầu. Và mỗi người chỉ cần 1 euro chẳng hạn mua cái vé số đó, mà nếu chúng ta có mấy triệu thành viên, khoảng 10 triệu thành viên, thì mỗi ngày công ty phát hành một cái đợt vé số như vậy thì chúng ta đã có doanh số là 10 triệu euro. Và từ đó thì công ty sẽ giữ lại 20% để hoạt động, còn 80% còn lại sẽ chia lại cho toàn bộ hệ thống, bao gồm những người phát triển lên đến cộng đồng Crown One và những người đang sở hữu cái quyền sở hữu của công ty này. Thì đây chính là một trong những cái tin rất là vui mà chúng tôi cung cấp cho các anh chị, để sắp tới các anh chị sẽ được trải nghiệm cái sản phẩm này, kết nối với những cái cộng đồng khác để mà chúng ta có thể có một cái kinh doanh toàn cầu và 100% online các anh chị. Bây giờ tôi sẽ giới thiệu hai công ty con của Crown One. Một công ty tên là Afigo. Thì công ty này chính là một cái mạng liên kết thế hệ tiếp theo. Tại sao lại như vậy? Bởi vì Afigo là một cái công ty mà chuyên kết nối các cộng đồng và môi giới ở trong lĩnh vực giải trí, ví dụ như là cờ bạc, ví dụ như là đánh bài, ví dụ như là cá cược, vân vân. Thì những cái hoạt động này ở trên online là hoàn toàn hợp pháp. Các cái chính phủ của các quốc gia đã cấp phép cho các hoạt động này, và họ cũng thu phí, thu thuế dựa trên cái doanh số của những lĩnh vực này các anh chị. Và vì vậy cho nên là công ty Afigo không kinh doanh cái lĩnh vực này. Công ty Afigo cũng không phải là người tổ chức để mà cho người ta đánh bài, mà là công ty Afigo này sẽ giới thiệu một cái cộng đồng. Ví dụ như tương tự như vậy, chúng ta thấy là ở trên Facebook thì chúng ta là một người dùng, chúng ta được dùng miễn phí cái ứng dụng Facebook, chúng ta được chụp hình, chúng ta được đăng tin, chúng ta được đăng bài, chúng ta được đăng video ở trên cái nền tảng Facebook, và Facebook không thu tiền của chúng ta. Nhưng sau đó khi chúng ta đưa cái thông tin của mình vào trang Facebook thì công ty đã thu thập được cái dữ liệu của hệ thống lên tới hàng tỷ người. Bây giờ
những cái tài khoản mà hoạt động của Facebook các anh chị, thì nó lên tới khoảng gần 3 tỷ tài khoản. Và công ty Facebook mới chuyển toàn bộ cái dữ liệu đó cho một cái công ty con tên là công ty quảng cáo Facebook. Và công ty quảng cáo Facebook á, mới nói với các doanh nghiệp là bạn có muốn quảng cáo không? Bạn có muốn á, là tiếp thị cái sản phẩm của bạn, cái dịch vụ của bạn đến hàng tỷ người tiêu dùng không? Thì tôi sẽ cho các bạn thuê một cái dịch vụ gọi là dịch vụ quảng cáo. Và từ đó công ty Facebook thì không kinh doanh bất cứ gì cả, nhưng công ty con của Facebook thì kinh doanh cái nền tảng về dịch vụ quảng cáo. Thế là chúng ta trả tiền cho công ty đó và chúng ta sẽ được tiếp cận với lượng khách hàng khổng lồ. Thì Afigo cũng là một công ty kết nối như là Facebook, và dựa trên cái cộng đồng mà Crowd1 tạo ra thì công ty Afigo đã kết nối các đối tác về game, về chơi bài, về cá cược, về vé số vân vân, và công ty Afigo lấy được cái nguồn môi giới đó và trở thành doanh số. Từ đó công ty Afigo chuyển cái lợi nhuận đó về cho công ty mẹ là công ty Crowd1. Và chúng ta tưởng tượng là nếu mà ở Crowd1 đang có khoảng 3 triệu thành viên, và mỗi người mỗi tháng vào một cái trang web đánh bạc, hoặc là vào một cái dịch vụ cá cược, hoặc là mua một cái tờ vé số ở đó, mà toàn bộ hệ thống đó mỗi người chi ra khoảng 50 euro thôi, thì đây là con số rất là nhỏ. Các anh chị thấy là ở Việt Nam á, là người ta đã đánh bài, người ta mua vé số, người ta cá cược với số tiền lên tới hàng ngàn tỷ các anh chị. Và vì vậy á, trên toàn thế giới thì cái chuyện này đã sẽ diễn ra trên toàn cầu và nó mang tính hợp pháp. Vì vậy cho nên á, nếu mà một người trung bình chi ra khoảng 50 euro thì chúng ta có 3 triệu thành viên, thì chúng ta sẽ có bao nhiêu các anh chị? Là 150 triệu euro một tháng. Nếu chúng ta có 10 triệu thành viên thì chúng ta có tổng cộng là 500 triệu euro một tháng. Con số là rất lớn các anh chị. Và những cái doanh số này thì cũng rất là ấn tượng, nhưng mà so với Facebook thì rất là nhỏ. Facebook thu được mỗi năm hàng trăm tỷ đô la tiền quảng cáo các anh chị. Đó, trong khi đó là nếu mà ở Afigo này cái doanh số nó lên như vậy thì các cái nhà cung cấp dịch vụ người ta sẽ trả tiền cho việc kết nối của Afigo, và từ đó thì Afigo trả ngược lại cái hoa hồng cho những người phát triển hệ thống giống như chúng ta ở đây. Vì vậy tôi nói với các anh chị nghe, đây không phải là mô hình Ponzi. Mô hình Ponzi là mô hình mà lấy người sau trả người trước, trong khi công ty Crowd1 là có một cái hoạt động, đó là hoạt động kết nối tiếp thị liên kết mạng toàn cầu đối với lại những cái người mà người ta có chơi bài, có chơi vé số, có chơi game, và Crowd1 đưa toàn bộ những cái người này vào trong một cái hệ thống để các công ty nào cần sử dụng cái nền tảng, cái đám đông này thì người ta sẽ vào đó để người ta quảng cáo, để người ta cung cấp dịch vụ, từ đó thu được tiền, và cái tiền này đến từ doanh số hoạt động kinh doanh. Vì vậy cho nên công ty Crowd1 không phải là một công ty theo mô hình Ponzi, mà theo một mô hình rất là truyền thống, nhưng làm theo cách mà chúng ta thấy online 100%, như là Facebook vậy các anh chị. Và ông Johan là CEO là tổng giám đốc điều hành và người sáng lập của Crowd1, thì ông ta nói nếu tôi thu được 100 đồng thì 20 đồng tôi sẽ giữ lại để phát triển công ty, và 80 đồng còn lại tôi sẽ chia lại toàn bộ cho hệ thống. Hệ thống đây gồm có 2 phần. 40% sẽ chia cho tất cả những người mà phát triển được cộng đồng, có nghĩa là giới thiệu được các cái thành viên đến với lại cộng đồng này. Và 40% còn lại thì sẽ chia cho tất cả những thành viên mà sở hữu cái cổ phiếu của Crowd1. Thì đó là cái cách chia của ông. Và ông nói toàn bộ 80% này tôi sẽ chia bằng tiền mặt hết các anh chị. Có nghĩa là ra doanh số bao nhiêu thì giữ lại 20%, còn 80% là mang chia. Công ty Mr thì cũng y chang như vậy, không khác gì hết. Nhưng công ty Mr thì kinh doanh trong lĩnh vực game online. Và không biết là ở đây các anh chị nào có chơi game không ạ? Ở đây anh chị nào đã từng chơi một cái game ở trên điện thoại di động hoặc là trên máy tính thì có thể giơ cánh tay cho Tuấn xem được không ạ? Ở đây các anh chị nào đã từng chơi một cái game có là trò chơi điện tử đó các chị, thì các chị giơ tay được không ạ? Để cho Tuấn giao lưu được không ạ? Khi mà chúng ta chơi game đó thì nghĩa là công ty Mr này sẽ kết nối chúng ta với lại các công ty sản xuất và cung cấp dịch vụ game. Và chúng ta biết hồi nãy đó là cái ngành game di động nó đang phát triển với tốc độ chóng mặt, và năm nay có thể nó mang lại cái doanh số hàng trăm tỷ đô la ở trên toàn cầu. Và vì vậy cho nên là mỗi lần mà chúng ta vào chơi game
mỗi lần mà chúng ta down một cái game nào đó xuống để chúng ta chơi mà chúng ta thông qua nền tảng Mr thì các cái thành viên của Crowd One sẽ được chia lợi nhuận, giống như vừa rồi chúng ta thấy cái cách chia của Afigo, đó là 80% lợi nhuận công ty Mr này sẽ được trả về cho những nhà phát triển hệ thống và những người sở hữu cổ phiếu giống như các anh chị mà giới thiệu chúng ta đến đây, và 20% còn lại thì giữ lại cho công ty hoạt động. Đó các anh chị, y chang như vậy. Đó, 80% chia, 20% giữ lại để làm chi phí hoạt động cho công ty. Bây giờ Tuấn sẽ chia sẻ về cái cách mà chúng ta tham gia vào công ty này để chúng ta được hưởng quyền lợi thứ hai. Như vậy quyền lợi thứ nhất là chúng ta được hưởng cái gói giáo dục. Quyền lợi thứ hai đó là chúng ta được chi trả các khoản hoa hồng nếu chúng ta phát triển hệ thống tốt. Và thứ ba đó là chúng ta được quyền sở hữu cổ phiếu và chúng ta được chia cổ tức. Thì ở trong cái hệ thống bonus, có nghĩa là hệ thống hoa hồng và thu nhập công ty, thì công ty chia ra thành 5 cái hệ thống các chị. Rồi, cái thứ nhất đó là cái tiền thưởng mà các anh chị giới thiệu được người vào mua các cái gói giáo dục mà hồi nãy Tuấn đã trình bày. Nếu các anh chị mà giới thiệu được người vào và hệ thống này đi theo hệ thống một bên là nhánh trái, một bên là nhánh phải, để cân bằng hai nhánh đó, giúp cho các anh chị có thể phát triển hệ thống một cách tốt hơn bằng cách là chia sẻ những cái quyền lợi từ những người đi trước đến những người đi sau. Khi mà chúng ta có một cái hệ thống như vậy thì hai chân của chúng ta sẽ rất là vững. Và nếu chúng ta phát triển mà chúng ta giả sử là một thành viên được giới thiệu mua cái gói 99 euro thì chúng ta sẽ được tiền thưởng là từ 18 euro cho đến 36 euro. Tương tự như vậy đối với lại những cái gói cao hơn và đặc biệt đến cái gói titanium chẳng hạn, thì chúng ta sẽ được tiền thưởng lên tới 450 euro và đến 900 euro tùy theo cái mức mà chúng ta cân nhánh. Chút xíu chúng ta sẽ nói về cái việc cân nhánh, và đây là một cái mô hình đặc biệt mà hiện tại ở trên thị trường chưa có công ty nào dám làm. Thì đây chính là cái tỷ lệ cân nhánh, là được gọi là tỷ lệ thưởng nhị phân. Thì bình thường á là công ty sẽ sắp xếp toàn bộ hệ thống mà chúng ta giới thiệu người vào để cùng nhau phát triển kinh doanh và phát triển cộng đồng dưới hai cái chân, một chân gọi là chân trái, một chân gọi là chân phải. Khi chúng ta bắt đầu cân nhánh thì công ty sẽ trả tiền cho chúng ta dựa trên tỷ lệ. Và ở tất cả các hệ thống mà Tuấn đã nghiên cứu, mặc dù là Tuấn chưa có làm cái hệ thống nhị phân bao giờ, nhưng khi mình đọc ở các cái tài liệu, mình hỏi bạn bè của mình nghiên cứu các cái lĩnh vực khác nhau, thì mình thấy là các công ty khác người ta sẽ chia một cái tỷ lệ gọi là tỷ lệ 1:1. Có nghĩa là nếu mà các anh chị có một chân ở bên trái là người ta vào một cái gói là 99 euro và bên này có một người mua 99 euro nữa, thì tương đương một cái điểm số của công ty là 90 điểm. Khi cân hai nhánh là thành 180 điểm và chúng ta chia thành 10% thì sẽ có 18 euro vào tài khoản của chúng ta. Thì đây là một cái tỷ lệ mà bất cứ khi nào chúng ta có bên này và bên này bằng nhau thì chúng ta cũng được hưởng. Nhưng không chỉ có vậy, công ty đã tạo ra một cái hệ thống mà có thể tăng lên cái tỷ lệ đó với cái hệ số là 1:2. Nghĩa là các anh chị chỉ cần bên này một người, bên này hai người thì chúng ta cũng được ăn cả ba người luôn. Nghĩa là công ty sẽ trả chúng ta tỷ lệ là 1:2, nghĩa là bên này 1 và bên này 2 cộng lại là 3. Như vậy nếu mà có một người nào đó ở bên nhánh trái vào một cái gói là 99 euro, bên này có hai người vào gói 99 euro, tổng lại là 3 người, thì điểm số của công ty chính là 270 điểm và có 27 euro sẽ rớt xuống tài khoản các chị. Và đến cái mức thứ ba, đây là mức cao nhất mà Tuấn từng biết được đối với lại những công ty phát triển theo hệ thống nhị phân, đó là tỷ lệ 1:3. Và khi chúng ta được tỷ lệ 1:3 nghĩa là nếu chúng ta có một cái chân bên phải rất là mạnh và những người phát triển hệ thống trước chúng ta, khi mà người ta giới thiệu được người nào đó thì hệ thống sẽ tự động xếp xuống dưới ở chúng ta và chúng ta được hưởng cái sự cộng hưởng đối với toàn bộ hệ thống đó. Thì chúng ta có một cái chân gọi là chân mạnh, nó rất nhiều điểm ở đó, và bên này là một cái chân yếu, có nghĩa là chân này chúng ta phải tự phát triển. Thì nếu chúng ta mà giới thiệu được một khách hàng, giới thiệu được một đối tác, giới thiệu được một tổng đại lý vào đây để mua cái gói 99 euro và bên này đã có sẵn một cái hệ thống điểm rồi, thì chúng ta sẽ được cân 1:3, nghĩa là sẽ có 36 euro rớt vào tài khoản của chúng ta. Và đây chính là cái tỷ lệ mà Tuấn nghĩ rằng các anh chị sẽ thấy rất là hấp dẫn, bởi vì chúng ta làm một mà chúng ta được hưởng tới 4 các anh chị ha.
Bây giờ đến một cái hoa hồng nữa mà Tuấn muốn chia sẻ, và đây chính là một cái loại hoa hồng làm cho rất nhiều anh chị ở trong cộng đồng Crown One hiện tại là đạt cái mức thu nhập max out, có cái mức thu nhập lớn nhất mà công ty có thể trả trong một tuần là 20.000 euro các chị. Tại sao là như vậy? Là bởi vì khi chúng ta làm một cái việc gì đó mà chúng ta là người đi trước và chúng ta có công khai phá, chúng ta có công phát triển thị trường, chúng ta có công tuyển dụng, chúng ta có công đào tạo ra một cái đội ngũ mà cùng làm việc chung với chúng ta, thì công ty sẽ giúp cho chúng ta có một cái mức thu nhập dựa trên mức thu nhập của những người mà chúng ta đào tạo, chúng ta tuyển dụng. Và cái điều này thì tất cả mọi lĩnh vực, mọi ngành nghề đều như nhau. Nhưng tại công ty Crown One thì đây là cái mức chia sẻ rất là lớn. Chúng ta giả sử nếu các anh chị nào mà đã làm trong lĩnh vực bảo hiểm, nếu chúng ta là một đại lý và chúng ta tuyển được thêm một đại lý nữa thì chúng ta sẽ được hưởng cái hoa hồng doanh số dựa trên cái đại lý đó. Mặc dù chúng ta không phải là người bán ra cái hợp đồng bảo hiểm đó, nhưng nếu cái người mà chúng ta tuyển dụng, đào tạo, ký hợp đồng và người ta phát sinh doanh thu, người ta có thu nhập, thì cái người tuyển dụng ra cũng sẽ có thu nhập dựa trên thu nhập của người đó. Và cái điều này đó thì được áp dụng với công ty Crown One bằng cách mỗi khi các anh chị có một cái người nào đó mà các anh chị tuyển dụng phát triển ra thì chúng ta sẽ được hưởng thu nhập ở trên thu nhập của người đó. Ví dụ nếu chúng ta đang ở gói Y, có nghĩa là gói 99 euro, mà chúng ta bảo trợ trực tiếp, nghĩa là chúng ta giới thiệu cho 4 người F1 thì chúng ta sẽ được hưởng 10% trên tổng thu nhập của 4 người F1 đó. Ví dụ cái người F1 thứ nhất người ta có được 1.000 euro trong một tháng thì chúng ta được hưởng 100 euro. Nếu cái người F2 nếu chúng ta muốn đến cái F2, có nghĩa là chúng ta hưởng hoa hồng đến người F2 thì chúng ta phải lên một cái gói được gọi là gói Black, nó trị giá là 299 euro, và chúng ta phải tuyển dụng, đào tạo, giúp đỡ được cho 8 người ở phía dưới chúng ta, và những người này thì tạo ra thu nhập bao nhiêu chúng ta được hưởng 10% số đó. Và tương tự như vậy thì đến những cấp tiếp theo, hiện tại thì Tuấn đang đạt ở cấp độ Titanium, cái gói Titanium, và Tuấn có 20 người bảo trợ trực tiếp, nghĩa là Tuấn đang hưởng 5 cái tầng, mỗi tầng 10%. Và như vậy thì một cái tầng vậy các anh chị tưởng nó ít, nhưng mà nó không phải. Ví dụ Tuấn đang có 20 F1, mỗi F1 của Tuấn là tuyển nó được 20 F1 ở dưới họ, thì như vậy Tuấn sẽ có trong hệ thống là 400 cái người F2. 400 người đó mỗi một người lại có 20 người thì Tuấn sẽ có 8.000 người F3. 8.000 người mà Tuấn đào tạo ra, phát triển họ, rồi Tuấn livestream, Tuấn Zoom, Tuấn đào tạo cho họ phát triển giống như Tuấn, và mỗi người lại có 20 người nữa thì cái hệ thống F4 của Tuấn là sẽ có tổng cộng là 160.000 người. Và cứ như vậy nhân lên các chị, thì con số này có lớn không? Xin thưa là rất lớn. Và đó là lý do tại sao mà rất nhiều anh chị trong cái thời gian làm việc tại Crown One, mặc dù vừa rồi rất là ngắn, khoảng chừng 1 tháng, có anh chị thì tháng rưỡi, có anh chị thì 2 tháng, có anh chị 2 tháng rưỡi, thì đã đạt được cái cấp độ là 20.000 euro một tuần. Và Tuấn biết trong cái livestream ở Zoom này đó, thì có rất là nhiều anh chị mà đang có mặt trong cái Zoom này cũng đã đạt được cái cấp độ đó rồi. Vì vậy cho nên là mình nhìn thấy cái đó mình rất là háo hức, mình nhìn thấy cái kết quả đó mình thấy các anh chị đó làm được thì mình vẫn có thể làm được. Rồi mình nhìn thấy cái chuyện đó nó xảy ra là sự thật thì mình tin tưởng vào cái chuyện là mình hoàn toàn có thể có được mức thu nhập mà xứng đáng với mình như vậy. Thì Tuấn chúc mừng cho các anh chị nào mà trong buổi tối ngày hôm nay có mặt trong cái Zoom này, và chúc các anh chị là sẽ đạt được cái mức thu nhập trên thu nhập ở cấp độ 5, nghĩa là chúng ta có 10% trên mỗi tầng mà chúng ta được hưởng 5 tầng. Bây giờ là đến cái thu nhập tiếp theo, đó là thu nhập thặng dư dài hạn. Thì khi các anh chị bắt đầu phát triển hệ thống thì các anh chị được cộng dồn cái số điểm của mình. Mỗi một cái gói mà các anh chị giới thiệu được cho tất cả các khách hàng của mình, bắt đầu từ anh chị trở xuống, thì nó sẽ được cộng dồn cái số điểm đó lại. Và nếu chúng ta đạt được mức độ điểm nào đó thì chúng ta sẽ được nâng cấp. Và khi chúng ta được nâng cấp lên các cái cấp khác nhau thì chúng ta được đưa vào một cái bể thu nhập. Thì công ty chia cái bể thu nhập này ra thành 18 cấp khác nhau. Và mỗi một cấp như vậy thì sẽ được hưởng một cái số tiền tương đương với lại cái lợi nhuận mà công ty chia. Thì hồi nãy chúng ta thấy công ty Afigo và công ty Mister, khi mà nó mang lại lợi nhuận thì công ty sẽ dành 40% để chia cho những người phát triển hệ thống.
thì chính là công ty đã đưa cái số tiền đó vào trong cái bể thu nhập này. Từ đó thì nếu các anh chị ở cấp nào, các anh chị sẽ được chia ở cấp đó. Vậy thì số tiền là ngang nhau, nhưng mà đó, số người càng lên cao thì càng ít. Cho nên nếu các anh chị càng lên cao thì các anh chị sẽ càng được chia nhiều hơn. Giả sử như nếu các anh chị ở cấp 5 mà có 100.000 người ở đó thì mỗi người được chia có 1 euro thôi. Nhưng nếu mà chúng ta ở cấp 15 thì ở đó chỉ có 100 người đó chẳng hạn như vậy, thì chúng ta được chia mỗi người 1.000 euro. Và cái này công ty chia theo cái cách mà công ty tính, ví dụ như là có thể chốt lời là hàng tháng, hàng quý gì đó thì Tuấn không biết. Nhưng mà hiện tại đó Tuấn biết nè, là bắt đầu từ tháng 4 tháng 5 này công ty sẽ bắt đầu chia cái này hàng tháng luôn các chị, chia hàng tháng. Và vì vậy cho nên sao, y như là lương vậy các chị, mỗi tháng chúng ta được nhận lương, nhưng lương này không phải là do cái 100% công sức lao động chúng ta, mà do toàn bộ hệ thống chúng ta tạo ra. Thì đó là cái thu nhập thặng dư dài hạn. Cái cách mà công ty sẽ chia cho chúng ta không phải đến từ người đến sau nha các chị nha, mà đến từ hoạt động kinh doanh của công ty. Và cái việc kết nối mang lại doanh số như nào công ty sẽ chia về như vậy các anh chị. Và cái hoa hồng nữa tên là hoa hồng sợ mất. Thì đây chính là cái hoa hồng mà giúp cho các anh chị có thể khởi động nhanh. Ở trong vòng 14 ngày đầu tiên sau khi đăng ký tài khoản thì các anh chị sẽ được hưởng một cái mức thu nhập. Nếu chúng ta tuyển được 4 cái người ngay đằng sau chúng ta mà họ vào cái gói tương ứng như thế nào thì chúng ta sẽ được cái tiền thưởng như đó. Ví dụ nếu có 4 người vào gói Y là 99 euro thì chúng ta được công ty thưởng 125 euro. Và tương tự như vậy chúng ta có thể nhìn thấy trên màn hình cuối cùng nếu chúng ta tuyển được 4 người Titanium, họ vào một cái gói là 2.499 euro thì chúng ta sẽ được công ty thưởng 3.000 euro tiền mặt. Và cái việc này chỉ diễn ra trong vòng 14 ngày đầu tiên các anh chị nha, 14 ngày đầu tiên. Vì vậy ngay khi các anh chị đăng ký tài khoản mà được những anh chị nào giới thiệu vào trong Zoom này thì chúng ta vui lòng là hỏi ngay cách làm sao để tôi có thể khởi động, làm sao để tôi có thể tuyển được 4 người, làm sao để tôi có thể gửi đường link đi mà có 4 người đăng ký và lên gói. Thì 4 người đăng ký lên gói nào thì tôi sẽ được hưởng cái gói đó. Và 4 cái gói này phải ngang bằng nhau các chị nha. Ví dụ nếu mà các anh chị có 4 gói mà mỗi gói ở mức độ khác nhau thì các anh chị chỉ được hưởng cái mức thấp nhất thôi. Thì đó là cái hoa hồng sợ mất diễn ra trong vòng 14 ngày. Và cái hoa hồng cuối cùng mà tôi muốn chia sẻ với các anh chị đó là hoa hồng Streamline. Hoa hồng Streamline hay còn gọi là hoa hồng xếp thứ tự. Nghĩa là bây giờ chúng ta đang có 3 triệu thành viên. Thì cái thời điểm mà tôi vào thì lúc đó công ty mới có 1 triệu mấy thành viên thôi. Nghĩa là ở đằng sau tôi là có hàng triệu người xếp sau. Vì vậy cho nên nếu bây giờ các anh chị vào công ty và hết năm nay công ty có khoảng 10 triệu thành viên, nghĩa là các anh chị đang xếp hạng 3 triệu. Và vì vậy cho nên là các anh chị sẽ đứng trước 7 triệu người vì các anh chị xếp hàng trước. Công ty sẽ dựa trên cái lịch sử đăng ký của các anh chị để xếp hạng các anh chị là các anh chị đứng thứ mấy trong công ty. Thế thì các anh chị thấy nè, nếu mà các anh chị đứng thứ mấy đó, cộng với việc các anh chị tuyển được bao nhiêu người ở bên dưới mình, cộng với việc các anh chị đang ở gói nào, thì công ty sẽ trả tiền cho các anh chị, nhưng tiền này dùng để mua cổ phiếu. Rồi, xin lỗi các anh chị, có một người chia sẻ. Rồi, chúng ta tiếp tục ha. Như vậy thì sao? Như vậy thì cái hoa hồng Streamline này đó, bây giờ như cấp độ của tôi là đang ở level 12, là cái cấp 12, thì tôi được hưởng mỗi tuần là 250 euro. Và 250 euro này công ty sẽ chuyển vào cái tài khoản để mua cổ phiếu hai công ty Mr và Apigo. Thì như vậy sao? Trung bình một tháng là tôi có 1.000 euro để mua cổ phiếu. Thì đây cũng là cái cách mà công ty sẽ tạo ra cho tôi một cái thu nhập dài hạn về phía sau mà tôi không phải lo nghĩ gì cả. Bởi vì trước sau thì công ty cũng sẽ lên sàn, trước sau thì cổ phiếu công ty cũng sẽ tăng trưởng, và trước sau thì công ty cũng chia cổ tức cho những người nắm giữ cổ phiếu. Cho nên tôi có rất nhiều cơ hội để tôi có được nguồn thu nhập từ cái cổ phiếu này. Và những người giàu trên thế giới đó các chị, thì cái cơ cấu tài sản của người ta chủ yếu là người ta giữ cổ phiếu và bất động sản. Vì vậy cho nên đây là cái thời điểm và đây là cái cơ hội lớn để các anh chị có thể sở hữu những cái cổ phiếu của cái công ty tiềm năng, cái công ty rất là bùng nổ, đó là Crown One. Rồi tiếp theo,
tôi sẽ trình bày với các anh chị một số cái tiện ích, một số cái công việc đột phá mà công ty Crown đã làm trong thời gian vừa rồi. Thứ nhất là sắp tới công ty sẽ ra một cái thẻ thanh toán toàn cầu tên là Crown Card. Và Crown Card này là một trong những cái đột phá công ty. Tại sao? Bởi vì các cái ngân hàng đó, các cái định chế tài chính đó, thì người ta phát hành các cái thẻ thì không nói rồi. Nhưng mà số lượng của người ta là người ta phát hành theo từng khách hàng. Nhưng đây công ty phát hành cùng một lúc cho toàn bộ thành viên của tất cả những người mà có tài khoản Crown trên toàn thế giới, mỗi người được cấp một cái thẻ. Và vì vậy cho nên là cùng một lúc thì công ty có thể phát hành hàng triệu cái thẻ trên toàn thế giới. Và cái thẻ này các anh chị có thể là sử dụng để thanh toán online, để mua hàng từ trong hệ thống của công ty, để rút tiền mặt tại các cây ATM, để chuyển khoản liên ngân hàng ở trên toàn cầu. Đây là một cái tiện ích rất là tuyệt vời các anh chị. Vì vậy cho nên sắp tới Crown sẽ trở thành một cái nền tảng thanh toán và một cái công ty mà có ứng dụng giao dịch rất là nổi tiếng trên toàn cầu các anh chị. Tiếp theo đó là chúng ta thấy khi mà chúng ta được sở hữu một cái tiền như vậy đó, thì khi mà chúng ta có thu nhập từ Crown thì công ty sẽ chuyển trực tiếp những cái thu nhập đó vào trong tài khoản các chị ở trong cái thẻ luôn. Và vì vậy cho nên chúng ta không cần làm cái động tác là rút sang Bitcoin, rút sang ETH, rồi rút sang ngân hàng nữa, mà chúng ta có sẵn ở trong cái thẻ. Cứ vậy cầm cái thẻ đi rút, cầm cái thẻ đi mua hàng, cầm cái thẻ đi thanh toán, cầm cái thẻ đi chuyển khoản là được hết các chị. Rất là tuyệt vời. Rồi tham gia vào hệ thống Crown thì chúng ta cũng giống như các công ty lớn trên toàn thế giới, chúng ta sẽ được tưởng thưởng xứng đáng ở những cái đẳng cấp du lịch 7 sao. Thì bây giờ đó cái ngành du lịch các anh chị là đang bị ngưng trệ, đang bị phá sản, đang bị khổ sở là bởi vì cái dịch Corona. Nhưng các anh chị hãy tưởng tượng là ngay sau khi dịch thì loài người sẽ bắt đầu tiến vào một cái niên đại mới, và ở đó người ta sẽ có những cái du lịch đẳng cấp, thì chúng ta là những người đầu tiên sẽ được hưởng cái này. Thì đến tháng 8 này công ty có một cái kết thúc một cái đợt để tưởng thưởng du lịch, để tháng 12 chúng ta sẽ đi trên một cái du thuyền cập những cái bến như là Doha, như là Dubai, những cái thành phố du lịch rất là nổi tiếng trên thế giới, và chúng ta được hưởng một cái đẳng cấp của 7 sao. Và vì như vậy cho nên là chúng ta từ đây đến đó mà chúng ta lên một cái vị trí gọi là director thì chúng ta được vé tham dự cái tưởng thưởng này. Vậy thì bây giờ Tuấn sẽ tóm tắt lại một chút để các anh chị có thể thấy được là cái tương lai của Crown nó phát triển khủng khiếp không các anh chị. Công ty mới phát triển có gần 1 năm thôi thì các cái bước tiến, các cái mốc tiến của công ty vô cùng ấn tượng. Bây giờ chúng ta thấy là mỗi một tuần như vậy đó thì có hàng trăm ngàn người, thậm chí là mấy trăm ngàn người trên toàn thế giới đã biết đến cái ứng dụng Crown, và người ta vô trong đó, người ta cài đặt, người ta thực hành, người ta xem xét cái tính năng, người ta biến nó thành một cái công cụ kiếm tiền. Chỉ cần một cái chiếc điện thoại di động trên tay giống như Tuấn đang cầm trên đây thì chúng ta có thể làm được rất nhiều việc. Và ở Việt Nam thì các anh chị đã phát triển nó trong khoảng hơn 3 tháng nay, và có khoảng 30 anh chị là leader của hệ thống đã đạt được cái cấp độ thu nhập là 20.000 euro một tuần. Và trong khoảng thời gian rất ngắn thì Việt Nam trở nên một cái đất nước mà có số thành viên tham dự và cái hệ thống phát triển toàn cầu mạnh nhất thế giới của Crown. Và bây giờ đó thì các anh chị ở Crown Việt Nam đã phát triển cái hệ thống này ở các nước, ở 5 châu luôn các chị. Ở châu Phi cũng có, ở châu Úc, ở châu Âu, ở châu Mỹ, ở châu Đại Dương đều có cái hệ thống đó hết. Và ở trong cái hệ thống My Crown này mà chúng ta đang nghe cái chia sẻ của tôi đây thì có một người là anh Minh Vũ, anh đã phát triển đến cấp độ là President 3 sao, có nghĩa là một cấp độ rất cao ở trong Crown. Và bên dưới đó là một cái hệ thống khổng lồ. Thì chúng tôi đã tạo ra những cái hệ thống này, và cảm ơn các leader đã đưa ra các cái ý tưởng rất là tuyệt vời và thực hành nó trong những cái điều kiện rất là khắc nghiệt trong thời Corona này. Thì anh Minh Vũ anh đã tài trợ một cái hệ thống website riêng cho từng người chúng ta, để chúng ta có thể lan tỏa cái Crown này trên toàn thế giới. Chúng ta chỉ cần copy cái đường link đó, chúng ta gửi đi, thì ở trong đó có một cái bài thuyết trình, có những cái video clip, có những cái diễn giải, phân tích cơ hội kinh doanh, và ở trong đó có luôn cái đường link của chính chúng ta. Khi mà khách hàng, đối tác tiềm năng chúng ta click vào cái đó thì họ sẽ đăng ký, và cái người đó chính là cái người mà do chúng ta giới thiệu.
Thì ở trong đây có một số anh chị mới lần đầu tiên nghe tới Crown One và được người bạn của mình giới thiệu đến cái cơ hội Crown One, thì các anh chị hãy đăng ký vào cái đường link đó. Sau này chúng ta có một cái website là rất là chuyên nghiệp, rất là đẹp để chúng ta có thể lan tỏa cái Crown One toàn cầu. Và mỗi lần có ai vào gói thì chúng ta lại được cái hoa hồng mà như nãy tôi đã chia sẻ trong phần thu nhập. Công ty Crown One cũng sẽ định hướng trở thành một cái giáo dục hàng đầu. Thì chúng ta biết bây giờ giáo dục online và các cái hệ thống khoa học online nó trở nên rất là thịnh hành. Đặc biệt là trong cái mùa dịch này thì tất cả mọi người đều ở nhà và các cái hệ thống giáo dục gần như là tê liệt, là bởi vì trường học đóng cửa, giáo viên nghỉ dạy, học sinh nghỉ học và các cái hệ thống online thì bắt đầu phát triển rất là mạnh. Thì hoàn toàn 100% Crown One tạo ra những cái nền tảng online này. Và tôi cũng là một người làm trong lĩnh vực là giáo dục, là từ năm 2006 tôi là giảng viên của Đại học Mở, Đại học Kinh tế, rồi tôi đi dạy cho Topica, dạy cho Edumon, rồi dạy cho các cái trường đại học ở trên thành phố Hồ Chí Minh. Thì tôi thấy là cái mô hình giáo dục online nó rất là thành công và sắp tới nó sẽ bùng nổ bởi vì nó phát triển trên toàn cầu. Thì Crown One đã đánh ngay vào cái thị trường này và chắc chắn nó sẽ trở thành một trong những cái nền tảng giáo dục hàng đầu ở trên thế giới. Chúng ta sẽ được tham dự những cái sự kiện quốc tế. Chúng ta biết á, là bây giờ người ta kết nối toàn cầu, vì vậy cho nên là bây giờ ngay trong Zoom mà tôi đang nói thì các anh chị có thể thấy số người tham dự đó là 245 người. 245 người. Như vậy thì sao? Như vậy thì đây là một trong những sự kiện quốc tế. Bởi vì sao? Bởi vì rất là nhiều người không phải đến từ Việt Nam mà họ nghe cái Zoom này từ bên Úc, từ bên Mỹ, từ bên Đức, từ bên Canada, từ bên New Zealand, từ bên Thái Lan, từ bên Singapore, từ bên Campuchia, những người Việt Nam sống ở các quốc gia đó. Vì vậy cho nên sao? Vì vậy cho nên là đây là một sự kiện quốc tế. Và sau khi mà kết thúc cái đợt đại dịch thì công ty cũng sẽ tổ chức những cái hội nghị hàng chục ngàn người tham dự ở trên nhiều nước khác nhau, và có thể là ngài Johan sẽ đưa một cái sự kiện quốc tế rất là lớn đến Việt Nam để cho chúng ta có cái cơ hội chúng ta quảng bá con người, văn hóa, rồi cái cách kinh doanh của người Việt Nam trên toàn cầu. Vì vậy cho nên các anh chị hãy đón nhận cơ hội này và chúng ta chờ đến cái ngày mà đại dịch được công bố chấm dứt, có vaccine phòng ngừa đại dịch và chúng ta sẽ được tham dự các sự kiện quốc tế của công ty. Chúng ta sẽ bay nước ngoài và người nước ngoài sẽ bay đến Việt Nam để cùng chung vui cái niềm hạnh phúc khi chúng ta xây dựng một cộng đồng lớn mạnh và chúng ta được hưởng những nguồn thu nhập rất là xứng đáng tại Crown One. Và những bước kế tiếp thì tôi xin nhường lại cho những cái người mà đã giới thiệu với các anh chị đến đây. Xin nhường lại cho các cái leader, là những người mà đã tạo ra những cái hệ thống rất là thành công, đặc biệt là hệ thống My Crown One mà chúng ta rất là vinh dự được thừa hưởng những cái nền tảng mà các anh chị đi trước đã tạo ra. Xin cảm ơn tất cả các anh chị đã chú ý lắng nghe. Cảm ơn các top leader, những người đã hướng dẫn, đã đào tạo, đã tạo ra cơ hội kinh doanh mang Crown One về Việt Nam và giúp cho hàng trăm người, hàng ngàn người trong thời gian vừa rồi kinh tế rất là khó khăn nhưng mà lại có cái thu nhập rất là tốt. Và cảm ơn các anh chị đã tạo điều kiện cho tôi được trình bày với các anh chị rất ngắn gọn những cái cơ hội mà Crown One có thể mang lại. Và Tuấn chúc cho tất cả các anh chị ở trong Zoom ngày hôm nay, Tuấn chúc cho tất cả các anh chị leader có một cái sức khỏe thật là tốt, có một cái hệ thống thật là vững mạnh, và chúng ta cùng chung tay để chúng ta đưa cái tầm nhìn, đưa cái khát khao, đưa cái khát vọng của người Việt Nam, đưa những cái thành tựu của người Việt Nam là nó phát triển ở trên toàn thế giới. Và chúc các anh chị có một cái buổi tối thật là vui vẻ và nghe một cái Zoom thật là ý nghĩa. Xin